cởi dây sau đó nhá. Rồi, nào, đây nắng á, ôm đi vào đây nào. Đi vào đây. Lấy cái dây này nữa. Công ngáo rồi. Đẹp nha. Nào, Tumi ra đây. Đâu rồi. Đây. Lớn đen là vừa vòng cổ. Lớn đen là vừa vòng cổ. Nhảy lên mặt đấy. Dễ dụa đó. Ốt rồi. Anh chơi nhá. Bắt ông gạo mà đi đánh nước đánh này mất. Bắt được con cá này. Bắt được con cá kìa. Ui, con này to thế. Con này to nhất luôn ý. Ốc to thế.
ตัวดูcá này, vừa bắt được này, để tính tách cũng xấu, nhiều ốc. Tập hơi nhỏ. Rửa ở đây nhé. Được chưa? Đúng rồi. Tinh mắt lắm. Ý, bởi gì rồi? Ốc này là chuyên phá hoại của màng.
ngon rồi đấy. Nắng quá. Ôi giời. Ra ra tí cho ăn. Ăn đâu vậy? Tao nhìn chưa ăn được. Ăn này ăn thử. Nó ngon không đấy. Có thích chín chưa? Nhanh làm đi tao ăn thử. Ngon. Đi sau mình ăn sống mình lắm.
Ăn giống cải cúc. Ăn thử con này chưa? Ngọt. Dương trồng. Vâng. Ngon. Giòn đấy. Lượng thơm đấy. Ăn được không? Ăn chúng nó luôn. Ngon quá. Nhỏ cho chó ăn thôi. Cho ví dụ. Anh nhanh dọn quần áo, nghỉ đi. Em dọn về nhé. Dọn quần áo đây. Đây. Một con trong đây. Ăn bún chưa? Ăn bún nhìn hay chưa? Lần đầu tiên được ăn bún đấy nhỉ? Muốn anh đi đâu? Đi làm lấy tiền nhá. Không muốn anh đi đâu. Không muốn anh đi đâu. Anh còn nở. Nào anh có đi làm mà. Ngoan à. Chưa. Không muốn anh đi đâu. Chưa. Nhà anh đi làm anh còn lấy tiền mua đồ đạc chứ nhỉ. Bây giờ hai đứa ở nhà thì đâu tiền. Không muốn ở một mình đâu. Thì có hôm nào anh về anh mua quà cho. Nhá. Nhà nhá. Ngoan nhá. Nhà nhá. Đi đây. Nhà đi. Nhà đi nhá. Này mình về mua quà nhá. Nhà nhá. Đi nào đây. Bye bye. Đi đây. Nào nhá. Bye bye.
cẩn thận nha.